Ok. Ensuite, partager. Ok. Ah mince. Je vais avoir besoin de... Je vais avoir besoin du livre sous la main, là. Oui. Vous avez besoin de mon aide? Non, non, ça va, ça va. Juste une toute petite minute de plus. Ok. Alors, ce qu'on va commencer par faire, c'est je voudrais qu'il regarde le vocabulaire, là, qui est sur la feuille. Et je vais passer un enregistrement. Et il faut qu'il trouve la prononciation, d'accord? Bây giờ lớp mình sẽ nhìn vào slide này, ở trong này nó sẽ có các từ vựng và bây giờ chúng ta sẽ nghe một đoạn ghi âm và sau đó thì chúng ta sẽ xem là cách đọc của các từ này như thế nào. Unité 6. Partagez vos expériences. Leçon 20. Faire une recette. Document 1. Les ustensiles indispensables. Une cuillère, Ouais, alors en fait, je vais passer l'enregistrement. Il faut qu'ils associent chaque mot qu'ils entendent au dessin, d'accord? Mọi người sẽ nghe và xem là cái từ mà được phát âm theo thứ tự như thế nào thì mọi người sẽ điền và tìm cái hình ảnh tương ứng nhé. Indispensable. une cuillère, un couteau, une poêle, une casserole, une cocotte, un moule, une passoire, un saladier, un four, une cuisinière, Ok, je vais le passer une deuxième fois. Unité 6. Partagez vos expériences. Leçon 20. Faire une recette. Document 1. Les ustensiles indispensables. une cuillère, un couteau, une poêle, une casserole, une cocotte, un moule, une passoire, un saladier, un four, une cuisinière, Ok. Ah, Zong est là. Ok, alors c'est quoi le premier les hyènes? À, vâng ạ.
Đầu tiên là D ạ. Ouais, c'est D, une cuillère. Tu peux répéter après moi? Une cuillère? Une cuillère. Ok, très bien. C'est quoi le deuxième Danghai? Hein? Faire une recette. Document 1. Les ustensiles indispensables. Une cuillère. Danghai, c'est quoi le deuxième? Đăng ơi, em có đang nghe không? Có, nhưng mà em chưa biết đáp án thôi. Em chưa nghe được, em chưa nắm được. Ah, ok, ok. Bah, chi nói khai em không biết, không quan tâm nha, không sao, ok? Ok, Xuân Mai, le deuxième? Đồ vật thứ hai được nhắc đến là gì Xuân Mai? Em chưa nghe Chắc là các em muốn nghe tài liệu một lần nữa. Vâng. Vâng ạ. Ok, Bây giờ ok, xin ok. chào. Thầy chơi một lần nữa nhé. Mọi người cố gắng nghe lại một lần nữa nhé. Nghe xem thứ tự các đồ vật là gì. Document 1. Les ustensiles indispensables. Une cuillère. Un couteau. Une poêle. Une casserole. Une cocotte. Un moule. Une passoire. Un saladier. Un four. Une cuisinière. Ok. Thì Xuân Mai, lần này em nghe được số 2 không? Écoutez ạ. Ouais, un couteau là chú cái gì á? Dạ. F ạ, F ạ. F, ouais, F, đúng rồi, ok. Đầu tiên là D, une cuillère. Sau này là F, un couteau. Ok, ensuite Phung Ha, số 3. B ạ. Ouais, c'est B, une poêle, très bien. Document 1. Une cuillère. Un couteau. Une poêle. Ouais, une poêle, ok, très bien. Ensuite, Hang Fan, le numéro 4. Un saladier. Un Un saladier. saladier, c'est quelle lettre? Là, chú cái gì à? Hình saladier là chữ cái nào hả Hằng? A. Ouais, c'est A, on va vérifier. Une casserole. Ah non, c'est pas ça. C'est pas ça, Hang Fan. Hang Fai. Le numéro 4, c'est une casserole. H. Une casserole. H. D'accord. Le numéro 5, je vais demander à Chami. G ạ. Une cô. Une cocotte. Cái nồi ạ. Cái nồi ạ. Numéro G, une cocotte.
Cocotte. Ouais, alors c'est ça, je crois que c'est ça. Une cocotte. Ouais, c'est ça, t'as raison. M. Domzoy. Chami, très bien. Une cocotte, G, non, c'est, pardon, ouais, ouais, c'est G, c'est ça. Ensuite, Kwoktuan, numéro 6. C'était une cuillère. Tu peux, M nói lại được không? C'était Une cuillère? Ah non, c'est numéro 1, ça. Numéro 1. non, c'était une cuillère. Non, non, là, bây giờ chúng ta đang làm số 6 á. Une cuillère là số 1 à? Thế nhưng mà có 2D. Ăn mui được không? Ôi dạ. Em có phải muốn nói từ ăn mui là không? Em đang muốn nói đến hình số mấy? Cái hình D, cái bút cơm. Không, cái đấy là cái số 1. Peut-être Phungha, numéro 6. Phungha. C'est un moule. Ouais, un moule D, on va vérifier. Un moule. Ouais, très bien, très bien. Un moule. D, très bien. Un moule. Numéro 6. Un moule. Ok, super. Toignat, numéro 7. Combien là? Em nói to lên được không? Dạ là passoire. Une passoire. Une passoire E. Ok, on vérifie. Une passoire. Ouais, très bien, c'est ça. Une passoire. Numéro 7, E. Une passoire. Ok, très bien. Très bien, Toignat. Ok, Swan Mai, again, numéro 8. Em Un đọc cái từ saladier? Un saladier. Ok, on va vérifier. Un saladier. Ouais, très bien, c'est un saladier. Ouais, très bien. Numéro 8, c'est A, un saladier. Ok, très bien. Hang Pham, numéro 9. Un four. Un four. Ouais, c'est un four. C'est un four. Ouais, c'est ça. Je vérifie, mais je crois que c'est ça. Un four. Ouais, très bien. Ouais, numéro 9, c'est C, un four. Un four. Et numéro 10, đang record để mà. les hyènes. Les hyènes, numéro 10. Une cuisinière. Ouais, I, une cuisinière. Ouais, très bien, c'est ça. Alors maintenant, on va répéter le vocabulaire ensemble, d'accord? Thầy sẽ phát âm các từ mới và các em có thể nói lại sau thầy nhé. Alors, un saladier. Un Un saladier. Saladier. Une poêle. Une poêle. Poêle. Une poêle. Une poêle. Une poêle. Poêle. Ouais. Un four. Un four. Un four. Un four. Ok. Un moule. Un moule. Une cuillère. Une Une cuillère. Une cuillère. Une cuillère. Cuillère. Ok. Une passoire. Une Passoire. Un couteau. Un couteau. Un couteau. Un couteau. Un couteau. Un couteau.
Ouais, une cocotte. Une Une cocotte. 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 Ouais, une casserole. Une casserole. Une casserole. Ouais, très bien. Une cuisinière. Une Une cuisinière. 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 Ok, super. Alors maintenant, on va étudier comment faire en français une recette de cuisine. Une recette de cuisine. Comment on traduit ça en français, en vietnamien long? Công thức nấu ăn ạ. Công thức nấu ăn, une recette là một công thức, cuisine là nấu Ok, ăn mà. ok. Đây là công thức nấu ăn. Comme truc no an. D'accord, c'est ça. Ok, super. On va étudier une recette de cuisine aujourd'hui. Et alors, d'abord, il faut parler des ingrédients. Des ingrédients. Comment on dit les ingrédients en vietnamien long? Nguyên liệu. Des ingrédients, c'est nguyên liệu. Ok, ok, ok. On va parler des ingrédients. Et en fait, il faut associer chaque mot à une image. Ici, d'accord? Chaque mot souligné. Hein. Bây giờ mọi người sẽ nhìn vào các từ được gạch chân đỏ ở dưới và chúng ta cố gắng là nối với các cái hình ảnh ở bên cạnh. Từ nào chúng ta không biết thì chúng ta có thể đoán nghĩa. Mọi người đã hiểu cái yêu cầu của bài này chưa? Rồi ạ. Rồi ạ. Rồi ạ. Ok rồi. Pardon. Vous avez bien? Il semble que Pardon? vous avez une touche. Ouais, je suis malade. Ah,
Encore 1 minute? Ok, alors, Camille, Oui. les aubergines, c'est quelle image? Là cà tím ạ. Nó nối với hình nào hả Mỹ?
F, F ạ. Ouais, les aubergines, c'est F, très bien. C'est F, très bien. Alors, các em nói lại sao thế đi? Des aubergines. Des aubergines. Des aubergines. Des aubergines. Des aubergines. Des aubergines. Ok, super. Les courgettes, c'est quelle image? Đằng Hải á. Dạ D ạ. Ouais, c'est l'image D. Alors, ouais, l'image D. Alors, các em nói lại sao thế? Des courgettes. Des courgettes. Des courgettes. Des courgettes. Des courgettes. Ouais, des courgettes. Des courgettes. Ok, super. Les poivrons, c'est quelle image, Hang Pham? ạ. Ouais, c'est très bien. Des poivrons. Alors, các em nói lại sao thế nhá? Les poivrons. Les poivrons. Poivron. Les poivrons. Le Les poivron. poivrons. Ok, super. Les tomates, c'est quelle image, les hyènes? G. Ouais, G. Ok. Les tomates. Les tomates. Les tomates. Les tomates. Les tomates. Les tomates. Ok, super. Les gousses d'ail, c'est quelle image? L'ail. L'ail. Coctoine. C'est I. Ouais, c'est I, très bien. I. Alors, các em nói lại sao thế? L'ail. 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 L'ail là tỏi á. L'ail. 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 Ok, très bien. L'huile d'olive, c'est quelle image? Zong. C'est A. Ouais, c'est A, très bien. A. L'huile d'olive. A. En các em nói lại sao thế? L'huile d'olive. L'huile d'olive. L'huile d'olive. L'huile d'olive. Ok, très bien. Le poivre, c'est quelle image, le poivre? Phong Ha. C'est H. Ouais, c'est H, très bien. Le poivre. Le poivre. Le poivre. Le poivre. Le poivre. Le poivre. Ok. Et le sel, c'est quelle image, Toignat? E. Ouais, c'est B. Le sel. Le Le sel. sel. Le sel. Le Le sel. sel. Le sel. Le sel. Ok, très bien. Le sel. Le sel. Le sel. Ok, parfait. Alors maintenant, on va essayer de classer les ingrédients dans les catégories suivantes. Les légumes, les herbes, les condiments. Alors, je ne sais pas du tout comment on dit en... Les légumes, c'est zao, rao, zao. Les herbes, c'est pardon, ko. Et les condiments, je ne sais pas comment on dit long. Gia vị. Comment tu dis? Gia vị. Les Gia condiments vị, en ok. Ouais. italien, c'est gia vị. Gia vị, ouais. Ouais, zao, ko, gia vị, ok. Alors, par exemple, on va le faire ça, on va faire ensemble rapidement, d'accord? Par exemple, les aubergines, est-ce que c'est un légume, un condiment ou une herbe, Xuân Mai? Dạ légumes. Ouais, c'est un légume, très bien.
Camille, les courgettes, est-ce que c'est un légume, des herbes ou un condiment? Uy, em không hiểu câu hỏi. Courgette là rau cỏ hay gia vị? Courgette là Ouais, c'est... cỏ ạ. Ah, không phải, la rau, courgette, la rau. C'est un légume. Un légume. Un Pardon monsieur. légume. Pardon monsieur. Oui. Les herbes trong tiếng Việt có nghĩa là các loại rau thơm ấy. Ví dụ như là rau kinh giới, rau mùi, tất tần tật những cái đấy, lá mùi tàu các thứ thì nó sẽ gọi là les herbes ở trong tiếng Pháp, có nghĩa là các loại rau thơm. Thì thầy đang muốn hỏi mọi người phân loại các cái nguyên liệu ở trên cái slide này vào 3 loại là rau củ, hoặc là thảo mộc, hoặc là gia vị. Đó, mọi người hiểu được yêu cầu của bài này chưa? Rồi ạ. Rồi ạ. Ouais, ok, merci Long, merci. Alors, les poivrons, est-ce que c'est un légume ou pas? Dang Hai. Legume. Ouais, c'est un légume, très bien. Ouais, c'est un légume. Les oignons, Han Pham, est-ce que c'est quoi les oignons? Củ ạ. Alors, je crois que les oignons, c'est un condiment ici, Zavi, un condiment. Les tomates, Han Pham. Non, pardon, les hyènes. Légumes. Ouais, c'est un légume, très bien. Les gousses d'ail, Quoc Toine. Goose die là cái nào ạ? Est-ce que tu penses que c'est un légume, une herbe ou un condiment? Tuấn ơi, em có hiểu goose die là nghĩa là gì không? Vừa nãy mình nối cái goose die ở với hình số mấy, em có theo dõi không? Nó là một nhánh tỏi, một tép tỏi. Thì 3 goose die có nghĩa là 3 nhánh tỏi. Thì bây giờ em phân loại tỏi nó vào gia vị hay là vào les herbes hay là C'est légumes. Non, c'est un condiment, l'ail. L'ail, c'est un condiment. L'huile d'olive, Zong. Les légumes. L'huile d'olive, ah non, je crois que l'huile d'olive, c'est un condiment aussi. L'huile d'olive, c'est un condiment. C'est un condiment. Oui. C'est un condiment. Chị có hiểu lindolin là gì không hả? Là có phải là dầu ô liu phải không? Đúng rồi, dầu ô liu ạ. Thì dầu ô liu thì mình sẽ xếp nó vào gì? Condiment đúng không? Đúng rồi ạ, là loại gia vị ạ. Oui, monsieur, on peut continuer. Ouais, le thym. Alors, le thym. Ah, c'est con, j'ai pas mis de photo là. Tam là lá xạ hương trong tiếng Việt. Non, mais je vais montrer une photo. Xạ hương. Je vais montrer une photo. Juste une seconde. Le thym, c'est ça. Alors, est-ce que c'est une herbe, un condiment ou un légume?
Mọi người ơi, lơ tim có nghĩa là loại nào? Nếu theo hình mọi người C'est để Z. ấp bề, Ouais, c'est des herbes, très bien. Des herbes. Ensuite, le laurier. reserve, C'est les herbes. Ouais, c'est des herbes aussi, très bien. Et ensuite, alors attends, je vais repartager. Et ensuite, le poivre et le sel. Le poivre et le sel. C'est les condiments. Ouais, c'est des condiments. Ouais. Le poivre et le sel, c'est des condiments. Ok, super. Alors euh, maintenant, il faut relier chaque ingrédient à sa quantité, d'accord? Vous pouvez retourner sur le slide ici, là, et il faut relier chaque ingrédient à sa quantité, d'accord? Bây giờ chúng ta sẽ nối các nguyên liệu ở phía cột bên tay trái với cả các định lượng ở phía bên tay phải. Mọi người xem là định lượng nào nó sẽ phù hợp với loại nguyên liệu nào thì mọi người nối vào với nhau. Ở trong này có từ nào mọi người cần phải gợi ý hay là cần phải giải nghĩa không? Lớp mình ngồi, mọi người hiểu hết tất cả các từ ở trên này chưa? rồi ạ. Từ C ạ. Inferior. Oui. Non, mais c'est pas la peine de traduire. Je pense qu'ils peuvent deviner tout seuls. Ils peuvent deviner tout seuls. D'accord. Thầy bảo là mọi người đoán xem là nó là gì để nối nhá. C'est déjà dans le document, en fait. C'est déjà dans le document. Qu'ils essayent de deviner un petit peu, peut-être essayer de deviner ce que ça veut dire tout seul, d'accord? D'accord. Mọi người đoán và tự làm bài này nhá. Ok, je comprends, monsieur. Ouch.
Ok, alors, Toignat. Dạ. Laurier là c'est une feuille. Ouais, une feuille. Une feuille. Các em nghĩ là Yes. une feuille là nghĩa là gì à? Ờ, một một nhánh. Là một lá, một lá. Dạ. Ouais, alors các em nói lại sau thầy đi, une feuille. Une Une feuille. feuille ạ. Ouais, une feuille. Une feuille. Une feuille. Ouais, Une très bien. feuille. L'huile. Xuân Mai. C'est cuillère à soupe. Ouais, 6 cuillères à soupe. Très bien, 6 cuillères à soupe. À ton avis, Théorème, cuillère à soupe nghĩa là gì à? Muỗng canh ạ. Ouais, c'est ça, ouais. C'est tia ou muối. Ouais, très bien. Alors, các em nói lại sau thầy đi. 6 cuillères à soupe. 6 cuillères cuillères à six cuillères À soupe. Ok, super. Ensuite, numéro 4, Chami, le thym. Là un pot. Ouais, un peu, très bien. Un peu, ok, super. Un peu de thym. Alors, các em nói lại sau thầy. Un peu. un peu. un peu Un peu nghĩa là gì à? Một chút. Một chút, đúng rồi, một chút. Ok, super. Les poivrons Đằng Hai. Không có đề vụ, em chọn B ạ. Ouais, B, 350 grammes. 350 grammes, très bien. Gramme, nghĩa là gì à? Gram mà Đằng nghĩa là gì Hai. mọi người ơi? Trong Gam tiếng và Việt gam nó này. cũng là gam. La gramme, la như tiếng Việt là gramme, ok. Ensuite, l'ail hàng phạm. em chọn A. Ouais, 3 gousses. Bằng tiếng Pháp, chúng tôi dùng từ này chỉ để mô tả tỏi nhé. Vì tỏi ờ, có thể cắt bằng goose. Goose từ này rất ít khi nhé. Không gặp từ này thường xuyên. Goose, ok. Et le sel, le poivre, les hyènes. C on opo D. Alors je crois que c'est G. G, Oui. un brin. Em nghĩ rằng un brin nghĩa là gì à? Một nhánh à? Một ít, một ít. Một ít, ok. Ok, alors, quand on parle des quantités en français, on va souvent utiliser la quantité et ensuite de. Ensuite, tu as des quantités abstraites et des quantités concrètes. Les quantités abstraites, c'est beaucoup de, un peu de, un petit peu de, peu de, plus non. D'accord? Beaucoup de la nieo, un peu de la mochut, un petit peu de la mochuchut,
peu de là, it. Ở trong tiếng Pháp thì khi mà chúng ta nói về một định lượng nào đấy thì chúng ta sử dụng các từ là beaucoup de là rất nhiều, un peu de là một chút, un petit peu de là một chút ít, có nghĩa là ít hơn un peu de, và peu de là rất ít. Đây là 4 cấp độ của nói về định lượng dành cho một thứ gì đó. Ouais, et en général, on met pas d'article après la quantité. Par exemple, un peu de tomates. On met jamais d'article, d'accord? Đối với cả các từ chỉ đại lượng này, các cụm từ chỉ đại lượng này, ví dụ như un peu de, beaucoup de, thì đi theo sau đó là một danh từ không có mạo từ lơ, la, lê. Mọi người sẽ đi thẳng với cả một danh từ luôn, ví dụ như là un peu de tomate. Ouais, et ensuite, il y a les quantités concrètes. Donc, on va parler de, par exemple, 1 gramme, de 1 kilo, de 1 litre, de. Et c'est pareil en vietnamien. Hein. Une cuillère de. Etc. D'accord? Vừa rồi thì thầy có dạy mọi người là beaucoup de, un peu de và un petit peu de, thì đây là các định lượng không xác định được, có nghĩa là rất nhiều, rất ít, mình không xác định được rõ tỷ lệ định lượng của nó là bao nhiêu. Còn ngoài ra chúng ta có một số từ như là gram, lít, cuillère, có nghĩa là một muỗng, một thìa, một đó, thì đấy là những cái định lượng rõ ràng mà khi người nghe họ có thể biết được là sẽ có bao nhiêu định lượng ở đó là một cách chính xác. Đây sẽ gọi là định lượng chính xác. Còn beaucoup de, un peu de là định lượng không xác định. Est-ce que ça va? Mọi người đã hiểu là có hai loại định lượng như thế này chưa? Rồi. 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 Ok, super. Alors maintenant, on va passer à la recette. Alors, c'est un peu difficile, mais en fait, il faut se concentrer sur les verbes. Il faut se concentrer sur les verbes. Et là, j'ai souligné des verbes dans le texte, d'accord? Et en fait, chaque verbe correspond à une image. Est-ce que vous pouvez lire de texte et associer chaque verbe à une image? Ở bài này thì nó sẽ hơi khó hơn một chút, bởi vì nó sẽ có các từ mới, thì chúng ta sẽ đọc và cố thử hình dung và đoán xem nghĩa của các động từ được gạch chân đỏ ấy, xem nghĩa của nó là gì, bạn nối với cả các hành động ở phía hình ảnh ở phía bên tay phải. Mọi người cố gắng thử đoán xem. Mọi người đã hiểu yêu cầu của slide này chưa? Rồi ạ. Ok.
Mọi người làm xong bài này chưa để mình chữa? Rồi ạ. Rồi ạ. Ok. Xong rồi, hein? Monsieur, on peut corriger le... Ouais, super, ok. Alors, je demande à Swan Mai. Oui. Éplucher, éplucher, tu penses que c'est quelle image? C. Ouais, c'est C, très bien. Éplucher, c'est C, très bien. Ok, bravo. Ensuite, Chami, couper, tu penses que c'est quelle image? H. Pardon? H. C'est H. Ouais, c'est H, très bien. H, ouais, couper, c'est H. Ok, très bien. Ensuite, hacher, tu penses que c'est quelle image d'Anghai? Dạ em không biết. Combien? Ok, ok. Hang Pham, hacher, tu penses que c'est quelle image? Y ạ. Ouais, c'est I, très bien. Hacher, c'est I, très bien. Alors, éplucher, c'est C. Couper, c'est H. Hacher, c'est I, très bien. Chauffer, tu penses que c'est quelle image? Les hyènes. Chauffer.
C, D. Non. Alors, est-ce que c'est D? Thế Ouais, con c'est D, très bien. Non, c'est oui, ça, oui. t'as raison, c'est D, ouais. Ouais, très bien, très bien. Ouais, bravo. D, chauffer. Kwoktuan, laisser cuire. C'est G. Ouais, c'est G, très bien. Ajouter Zoom. C'est B. Ajouter, c'est B, ouais, très bien. B, B, B. Mélanger Fongha. C'est A. Ouais, c'est A, très bien. Mélanger, c'est A, très bien. Salé et poivré, Toignat. F. Ouais, c'est E et F. Alors, on va voir si vous avez compris. Tu peux leur demander, parce que je connais pas du tout le vocabulaire en vietnamien, tu peux leur demander s'ils ont compris le sens des mots éplucher, couper, hacher, chauffer, etc. Ching. L'homme, s'il te D'accord, plaît. d'accord. Mọi người ơi, mọi người có cần anh hỗ trợ giải nghĩa ở từ nào mọi người chưa hiểu nghĩa không? Trong số các từ vựng ở trong này thì mọi người có từ nào chưa hiểu và cần phải giải nghĩa không? Anh ơi, cái từ chauffer đấy là đun sôi ạ? Làm nóng. Vâng. Chauffer có nghĩa là làm nóng một cái gì đó hoặc là hâm nóng một cái gì đó. Ví dụ như mình hâm lại đồ ăn thì cũng sử dụng từ này, hâm đồ ăn. Ở đây có nghĩa là mình làm nóng dầu. Còn laser cui là nấu luôn hả anh? Đâu á, từ nào ấy nhở? Ở dàn thứ hai á, cái gạch chân À, đỏ thứ hai. laissez cuire đúng không? Dạ, đúng rồi. Từ đấy nó có nghĩa là mình để cái đấy nó om từ từ ấy, có nghĩa là để cho nó tự nấu, có nghĩa là mình dịch nghĩa tiếng Việt thì nó là để cho nó tự om cái hỗn hợp đấy ở trong nồi. Éplucher là nạo vỏ, couper là cắt, hacher là tách vỏ, cắt nhỏ, băm nhỏ ra. Rồi ajouter là thêm cái gì đó vào, ajouter les tomates là thêm cà chua, mélanger là trộn đều, salé và poivre nó đi từ danh từ sal và poivre là cho thêm muối và cho thêm hạt tiêu. Ở đây người ta đang hướng dẫn mọi người làm món ratatouille. Mọi người có biết cái phim hoạt hình này không? Có một phim hoạt hình của Disney nó lấy tên là cái món ăn này đấy. Có. Đó. Thì cái món này là một trong những món ăn đặc trưng của Pháp. Sử dụng nguyên liệu là các loại rau củ. Thế mọi người còn cần có hỗ trợ ở từ nào không? Ok, nếu không thì chúng ta sẽ tiếp tục nha mọi người ơi. Vâng Tiếp ạ. tục đi anh. Ok. Monsieur, on peut continuer le cours, On va s'il vous continuer? plaît. Allez, c'est parti. Ok, super. Alors ensuite, alors en français, on va souvent utiliser l'infinitif pour donner des instructions. Bang ting fat, chung toi tung suyen zoom infinitif des doa hung zaan. Visou, couper les tomates, ne pas éplucher les courgettes. Alors, couper les tomates, c'est facile. Par contre, pour les instructions négatives, il faut ajouter ne pas devant le verbe. Ở trong tiếng Pháp thì để chúng ta đưa ra chỉ dẫn ở trong các cái công thức nấu ăn thì chúng ta sẽ sử dụng động từ nguyên thể. L'infinitif là động từ nguyên thể. Ở trong câu ví dụ là couper les tomates có nghĩa là cắt nhỏ cà chua. Còn ở dạng phủ định của nó thì như bình thường chúng ta học thì ne pas nó sẽ đứng bao quanh động từ
ví dụ như là je n'aime pas les tomates. Nhưng mà ở phần đưa ra chỉ dẫn này thì chúng ta sẽ sử dụng ne pas đứng cạnh nhau và đứng trước động từ. Ví dụ như câu ne pas éplucher les courgettes, có nghĩa là không cắt quả bí ngòi. Mọi người nắm được hai cái ý này chưa? Ở đây nó có một cái lưu ý, đó chính là ne pas nó sẽ đứng ở phía trước và đứng cạnh nhau trước động từ, nó không đứng bao quanh động từ đâu nhé. Và chúng ta sử dụng động từ nguyên thể l'infinitive. Dạ vâng. Mọi người hiểu cái slide này chưa? Rồi ạ. Ok. Mọi người Ok, nhớ ghi chép super. cẩn thận vào nhá. Alors maintenant, je voudrais qu'on lise le texte qui est là. Je vais vous laisser 2 minutes pour lire le texte, d'accord? Et répondre aux questions qui sont en bas. Comment s'appelle le plat? De quelle région c'est une spécialité? Qu'est-ce qu'il y a dans ce plat? Et quand est-ce qu'on mange ce plat en général et avec qui, d'accord? Lớp mình đọc bài text và trả lời các câu hỏi ở phía dưới nhé. Pardon.
Ok, alors, toi, Niat, Ờ, comment, Gì ạ? comment s'appelle le plat? Le poulet à lava. Ouais, le poulet palava, très bien, très bien. Zong, de quelle région c'est une spécialité? C'est Ghana. Ouais, le Ghana, très bien, c'est un pays en Afrique, très bien. Quoc Tuan, qu'est-ce qu'il y a dans ce plat? C'est quoi les ingrédients? Elle mange ses plats le dimanche et avec ses familles. Alors non, non, qu'est-ce qu'il y a dans le plat? C'est quoi les ingrédients? Ah, qu'il y a poulet et avec des épinards, des tomates et de la purée de cacahuètes. Ouais, Euh, très bien, très bien. Non, c'est très bien, c'est très bien. Euh, Ensuite, les hyènes. Quand est-ce qu'on mange ce plat en général et avec qui? C'est le dimanche avec ma famille. Ouais, on mange ce plat le dimanche avec sa famille. Ok, super. Ok, très bien. Bah, écoutez, je vais vous donner ça comme devoir pour la prochaine fois. Je vais vous donner ça comme devoir pour la prochaine fois, d'accord? Il faut que vous décriviez. Il faut que vous décriviez un plat de votre région, d'accord? Et il faut répondre aux questions suivantes. Comment ça s'appelle? De quelle région c'est une spécialité? Qu'est-ce qu'il y a dans ce plat? Et quand est-ce qu'on mange ce plat? Est-ce que c'est plutôt le midi, le soir? D'accord? Tu peux traduire Long, s'il te plaît? D'accord, d'accord. Buổi sau thì để chuẩn bị cho buổi sau thì mỗi bạn về sẽ viết một đoạn văn ngắn để miêu tả một món ăn theo mẫu tương tự như là bài của bạn này, thì bọn em trả lời các cái câu hỏi mà thầy có nhắn lên trên chat ấy. Thì câu hỏi là cái món ăn đấy tên là gì này. Nếu mà có xuất xứ của cái món ăn đấy ở vùng nào ở Việt Nam thì bọn em cũng thêm vào. Ở trong món ăn đấy thì chúng ta sẽ có những loại nguyên liệu gì, và khi nào chúng ta ăn cái món đó, ví dụ như là chúng ta ăn vào buổi trưa, buổi sáng, buổi tối, hoặc là ăn vào những dịp đặc biệt nào chẳng hạn. Đó, thì mỗi bạn về sẽ viết một đoạn văn ngắn để miêu tả một món ăn. Oui, monsieur. Euh, je viens de le traduire. Ok, super. Très bien, très bien. Alors, du coup, maintenant, on va faire un petit exercice oral. On va faire un petit exercice oral. Je vais vous donner des. Allez, vas-y. On va. Vous connaissez des ingrédients déjà, hein? Non, c'est pas ça.
que c'est ça? Non plus. Non, c'est pas ça non plus, ça doit être ça là. Est-ce que vous voyez les slides ou pas? Lớp mình có nhìn thấy slide không? Có. Ok. Alors en fait, c'est un jeu. Je vous montre des plats et il faut essayer de deviner les ingrédients dans les plats, d'accord? À votre avis, dans le poulet sauce forestière, il y a 5 ingrédients. Qu'est-ce qu'on met dedans? Bọn em thử đoán xem là trong cái món ăn này có những nguyên liệu gì. Une idée? Chắc là có gà mì nấm á. Ừ, Non, en français. em dịch những cái từ đấy sang tiếng Pháp đi. Les pâtes. Ouais, des pâtes, Fongra, des pâtes. Très bien, ça fait 1. Des pâtes. Ok, super. On met des pâtes. Quoi d'autre? Des Les champignons. nouilles, Coquetoine? les nouilles, Pardon? les nouilles, mì, Ah, c'est des pâtes, on dit des pâtes. Des pâtes. Des pâtes. Mais c'est des pâtes. Des champignons. Les nouilles, c'est plus. Mi, c'est les pâtes. Et les nouilles, c'est plus faux. Bangkang. C'est tout. Tất cả loại phố và Bangkang và Phở. khác là đến từ châu Á. C'est plus les trucs qui viennent d'Asie, les nouilles. D'accord. Từ nuôi thì nó có nghĩa là mì, và cái từ này thì nó liên quan đến các loại sợi mà có xuất xứ từ châu Á, ví dụ như là sợi mì, sợi bánh canh, sợi phở ấy, thì mình có thể gọi chung đấy là nuôi. Còn cái này nó là từ pasta, thì nó là các loại mì của dạng như kiểu spaghetti, và nó làm từ bột mì nhiều hơn ấy. Ouais, donc il y a des pâtes, il y a quoi d'autre? Des champignons. Ouais, des champignons, très bien, Lang. Il y a des champignons. Il y a des champignons. Nam, des champignons. Et encore 3 trucs. 3 ingrédients. Excusez-moi, il n'y a pas de slide. Oh, pardon. Ah oui, c'est parce que je partage l'écran. C'est parce que je partage l'écran. D'accord. Encore 3 ingrédients. Ouais, Fongra. Le poulet. Ouais, il y a du poulet, très bien, il y a du poulet. Ouais, il y a des pâtes, du poulet, des champignons. Et il y a encore au moins 2 ingrédients. C'est des condiments. Mọi người có thể chuyển qua các loại gia vị xem là trong này nó sẽ có những cái gì. Nhìn thấy mấy cái chấm đen đen kia là mọi người cũng có thể đoán được cái này là gì rồi đúng không? Wow.
Bò cái gì? J'ai pas entendu, pardon. Mọi người nhắc lại mọi người vừa nói được không? Poivre. C'est quoi? Poivre. Ah, du poivre, oui, très bien, du poivre. Ouais, du poivre. Il y a du poivre. Ouais, effectivement, il y a du poivre. Et il y a un dernier ingrédient. Je vais vous aider. C'est de la crème. De la crème. Crème. Non, c'est pas crème, c'est de la crème fraîche. Kem tươi. Mọi người nhìn thấy cái sốt sền sệt màu trắng đục ấy, đấy là kem. Kem tươi. Sốt kem. Ok, Ok, on va prendre un autre plat plus facile. Dans le buncha. Buncha. Il y a combien d'ingrédients? mọi người phân tích xem là món bún chả sẽ có những loại nguyên vật liệu gì để nấu ra được món đấy. Nouilles. Ouais, il y a des nouilles. Très bien, il y a des nouilles. Bravo. Il y a des nouilles. Ok, super, Fonga. The pork. Son Mai, tu as dit quoi? Son Mai? Pork. J'ai pas entendu, pardon. Elle a dit le porc. Ouais, du porc. Ouais, très bien, du porc. Très bien. Il y a beaucoup de condiments. Sauce poisson. Sauce de poisson, Fonga. Oui. Ouais, il y a de la sauce nukmam. Sauce nukmam, ouais, très bien. De la sauce nukmam, ok. Il y a du sucre. Il y a du sucre, absolument, il y a du sucre, très bien. Il y a du sucre. Sucre là đường nha mọi người ơi. Trong bún chả chắc chắn là sẽ có đường để tạo độ ngọt cho nước chấm rồi. Ủa anh thấy bột ngọt Lisette. là gì vậy? Fonga, t'as dit quoi? Lisette. Du sel. Ouais, il y a du sel, c'est vrai, il y a du sel, très bien. Danghai, qu'est-ce que tu as dit? Danghai. Salt. The salt. C'est quoi? Le sel? Aussi. Ouais, le sel, ouais, il y a du sel, très bien. Il y a du sel et il y a aussi l'autre. Il y a de vinaigre. Du vinaigre, ouais, c'est tout à fait vrai, il y a du vinaigre. Il y a un peu de vinaigre. La vinaigre constitue l'acide. Ouais, l'acidité de la soupe. Il y a encore trois ingrédients importants. Ou quatre. Bon, il est 9h, je vais vous aider. Il y a du poivre. Il y a du poivre dans le buncha. Il y a du poivre. Il y a de l'ail toy. Il y a du chou et il y a des carottes. Du poivre, de l'ail, du chou et des carottes. D'accord? Bon, alors, on va arrêter là, je pense. D'accord. Mọi người ơi, thì giờ học của chúng ta đã kết thúc rồi, thì mọi người có câu hỏi gì về bài học ngày hôm nay không?
Em muốn hỏi là ampere với lại ampere đều là một ít thì nó khác nhau ở đâu? Oui, ok. Monsieur, quelle est la différence entre ampere et ampere? C'est pareil, c'est pareil. Oui, donc en français, on utilise ces deux mots en même sens. Ouais, en cuisine, oui. En cuisine, c'est pareil. D'accord. Thầy vừa có giải thích là trong cái công thức nấu ăn ấy thì ampere và ampere thì nó tương đồng nghĩa với nhau. Có nghĩa là nó đều chỉ về việc là một ít cái gì đó. Anh nhưng mà bình thường là người ta vẫn thường hay dùng upper hơn đúng không? Kiểu để chỉ đấy. Được không? Đúng rồi. Bình thường thì người ta sẽ hay sử dụng ampere nhiều hơn. Bởi vì là ampere thì nó là cái dạng là quantité ấy, mà hôm nay mình học ấy. Ampere de, beaucoup de, un petit peu de thì chúng ta sẽ sử dụng với danh từ không có mạo từ. Dạ vội rồi. Ok. Rồi mọi người còn có câu hỏi gì không ạ? Không ạ. Mọi người nhớ bài tập về nhà của mình là viết một đoạn văn ngắn miêu tả một món ăn. Món ăn đầu tên là gì, món ăn có xuất xứ từ đâu, trong đó thì sẽ có những nguyên liệu gì để nấu ra món đó, và mọi người thường ăn món đó vào dịp nào hoặc là trong khoảng thời điểm nào trong ngày. Thì mọi người nhớ về luyện viết để chúng ta có thể ôn lại được từ vựng. Ok rồi, nếu mà mọi người không có câu hỏi gì thì chúng ta dừng buổi học ngày hôm nay tại đây. Cảm ơn tất cả mọi người. Merci à tous. Merci monsieur pour votre cours aujourd'hui. Merci beaucoup à vous. Bonne Bravo, nuit. c'était un cours difficile. Bonne nuit, C'était monsieur. difficile aujourd'hui. J'espère que... Attends, je regarde, mais j'espère qu'on fera les révisions ensemble parce que j'ai fait une bonne leçon de révision qui est sympa pour eux. Je regarde si c'est ça. C'est 81. Ouais. On fera les révisions ensemble. C'est bien. Ok, super. Bah, à la semaine prochaine, faites vos devoirs et à la semaine prochaine, d'accord? D'accord. Chào tạm biệt tất cả mọi người. Au revoir. Au revoir à tous. Au Au revoir. revoir monsieur. Au revoir, monsieur. Au revoir. Bonne nuit.